cầm cây xăm gạo sang nhà hàng xóm sát hại làm một người chết, 2 người bị thương. Đến nay chưa rõ nguyên nhân vì sao Cường cầm cây xăm gạo đi tìm đâm hàng xóm khiến một người chết và 2 người khác trọng thương. Ngày 11 tháng 10, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh An Giang đang điều tra nguyên nhân vụ án mạng nghiêm trọng xảy ra trên địa bàn huyện Châu Thành khiến một người tử vong, 2 người bị thương. Thông tin ban đầu, khoảng 9 giờ 30 phút ngày 10 tháng 10, Nguyễn Thanh Cường, 34 tuổi, ngụ ấp Đông Bình 1, xã Vĩnh Thành, huyện Châu Thành, cầm cây xăm gạo đi đến nhà bà CTS, 47, gần nhà Cường. Vừa thấy bà S đang ngồi giặt quần áo, Cường liền xông đến dùng cây xăm gạo tấn công hàng chục nhát khiến nạn nhân tử vong. Sau đó Cường bỏ đi một đoạn thì thấy ông nhà văn hóa, 36 tuổi, đang ngồi câu cá, Cường lại xông đến tấn công làm ông H trọng thương. Nạn nhân nhảy xuống sông chạy thoát. Thế vậy, Cường quay lại chỗ bà S và thấy ông CVT, 69 tuổi, cha bà S, đang đứng gần thi thể nạn nhân. Lúc này Cường liền chạy đến tấn công ông T nhiều nhát rồi bỏ về nhà. Nhận tin báo, công an đã tiến hành bắt khẩn cấp Cường để điều tra về hành vi giết người. Ông chủ nhà bị sát hại khi đang ăn cơm. Khi đang ngồi ăn cơm cùng con trai nhỏ trong nhà, 2 vợ chồng chủ nhà bị một đối tượng xông vào to tiếng rồi dùng hung khí tấn công. Chiều ngày 10 tháng 10, một lãnh đạo Ủy ban Nhân dân xã Xuân Thới Đông, huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh cho biết, trên địa bàn xã mới xảy ra vụ 2 vợ chồng sống tại căn nhà ở xã Xuân Thới Đông bị một người đàn ông sát hại. Theo lãnh đạo xã Xuân Thới Đông, Công an huyện Hóc Môn đang tiến hành điều tra, lấy lời khai của Quách Hào Quang, 40 tuổi, quê Cà Mau, tạm trú xã Xuân Thới Thượng để điều tra vụ án mạng khiến 2 người tử vong. Theo đó, vào khoảng 20 giờ 52 phút ngày 9 tháng 10, Quang cầm theo hung khí đến một ngôi nhà ở xã Xuân Thới Đông rồi mở cửa đi vào. Lúc này vợ chồng chủ nhà, khoảng 40 tuổi và con trai nhỏ đang ngồi ăn cơm. Khi Quang vừa vào trong thì xảy ra cãi vã với gia chủ rồi hai bên xô xát với nhau. Trong lúc giằng co, Quang đã dùng hung khí tấn công khiến cả 2 vợ chồng chủ nhà tử vong. Sau khi gây án, Quang bị người dân trong khu vực cùng công an xã khống chế. Bước đầu xác định, nguyên nhân vụ án mạng là xuất phát từ mâu thuẫn tình cảm. Con trâu chạy thoát khỏi lò mổ, lao vào cửa hàng hút người điên loạn. Con trâu hung dữ tông vỡ cửa kính và lao vào hút nữ kế toán đang đứng bên trong cửa hàng bán điện thoại. Trên đường chạy trốn, con trâu lao vào một cửa hàng bán điện thoại bên đường và hút văng người phụ nữ đứng ở bên trong. Sự việc xảy ra ở thành phố Chiang Mai của Thái Lan vào đêm tối ngày 30 tháng 9. Theo camera an ninh trong cửa hàng bán điện thoại, một con trâu từ bên ngoài bất ngờ lao qua cửa, làm kính vỡ tung tóe xuống mặt đất và sau đó dùng sừng hút vào người nữ Thu Ngân đang đứng bên trong một mình, làm người phụ nữ ngã xuống đất. Con trâu tiếp tục dùng sừng hút vào quầy thanh toán và các kệ hàng, trước khi quay lại tiếp tục đuổi theo nạn nhân vào phía sau cửa hàng. Sau sự việc, con trâu đi ra khỏi cửa hàng và chạy rông trên con phố trước khi được nhìn thấy chạy ngang qua một cây xăng. Điều đáng nói, tiếng còi và động cơ phương tiện giao thông đi lại trên đường càng khiến con vật trở nên hoảng loạn. Người phụ trách quản lý gia súc ở địa phương là ông Nata Yakhafen cho hay, chúng tôi tin rằng con trâu đã bỏ trốn khỏi một trang trại, nơi nó sắp bị đưa tới lò mổ. Con trâu sau đó chạy tới chỗ này, bởi nó cảm thấy đang bị đe dọa. Vào sáng hôm sau, lực lượng chức năng đã tìm thấy con trâu đang nằm trong một cái ao phía sau cây xăng. Họ đã lùa con vật lên bờ và đưa về trụ sở để chờ chủ nhân của gia súc tới nhận lại. Cho tới nay, chủ nhân của con trâu vẫn chưa liên lạc với chúng tôi. Khả năng người chủ sợ phải chi trả các khoản tiền bồi thường mà con trâu đã gây ra. Trong khi đó, nữ nhân viên ở cửa hàng bán điện thoại đã bị thương sau khi bị con trâu hung dữ tấn công. Cô này đã được đưa vào viện điều trị và may mắn các vết thương không đe dọa đến tính mạng. Gần đây lượng xe bắt đầu đông dần nhất là những ngày cuối tuần. Ngoài người lao động thì còn có nhiều trường hợp vào thành phố Hồ Chí Minh để khám bệnh. Tại chốt kiểm soát có khoảng 15 cán bộ tham gia hoạt động kiểm soát, vì vậy quá trình kiểm tra diễn ra nhanh chóng và đảm bảo an toàn cho người dân. Những trường hợp có trẻ nhỏ hoặc người lớn tuổi sẽ được ưu tiên di chuyển trước. Để tránh mất nhiều thời gian, người dân có thể tải ứng dụng và khai báo di chuyển nội địa trước tại nhà. Những trường hợp có trẻ nhỏ hoặc người lớn tuổi sẽ được ưu tiên di chuyển trước.